Hello and welcome to another video by trò này. Chào mừng các bạn một video khác của trò này nha. So in this video, I'll be doing a writing test 2 of test number 3 of the Cambridge practice textbook 11. And here it's two students from my class. I think another student is coming soon. And we are learning through Zoom. We're learning online writing through Zoom. You can see here. Video này là mình sẽ làm cái phần Writing Test 2 của test số 3 trong cuốn Cam 11 Practice Test Academic nha. Và đây là hai học trò trong lớp IELTS của mình, Miss Trung and Mr. Trung. We are learning online through Zoom now. Chúng ta đang học online trên Zoom nhé. Okay, now class, let's do the Writing Test 2 here. Okay, you are asked to write about a foreign topic. Some people say that the only reason for learning a foreign language is in order to travel or to work in a foreign country. Một số người nói rằng cái lý do duy nhất để mà học một cái ngôn ngữ nước ngoài là để có thể đi lại, du lịch hoặc là làm việc ở một cái đất nước ngoại quốc, ở nước ngoài. Others say that these are not the only reasons why someone should learn a foreign language. Một số người khác thì nói rằng những cái lý do đó không phải là lý do duy nhất, không phải là những lý do duy nhất mà một người nên học một ngôn ngữ nước ngoài. And you are asked to discuss both of these views and give your own opinion. Các bạn được yêu cầu là phải biện luận cả hai cách nhìn nhận này và cho cái ý kiến cá nhân của các bạn. Okay, so first thing first, you have to understand that the first view, what is the first view and what is the second view? Cái view, hai cái view của bài này nó là cái gì các bạn? What are the first and the second view here? First view, first view. First view is, of course, travel or to work in a foreign country is the only reason for learning a foreign language. Cái cách nhìn nhận đầu tiên đó là cái chuyện đi lại và làm việc ở nước ngoài là lý do chính yếu duy nhất để học ngôn ngữ nước ngoài. And the second view is that there are more reasons why someone should learn a foreign language. And of course, you have to say what are the reasons too. Cái lý do, cái view thứ hai đó là có nhiều lý do khác tại sao một người nên học ngôn ngữ nước ngoài. Thì đương nhiên các bạn phải nói ra những cái lý do đó, những cái reasons mà các bạn nghĩ được. Okay, so these are two views that you have to discuss equally and you have to give your opinion. Đương nhiên các bạn phải bạn phải biện luận cả hai cách nhìn nhận này đồng đều nhau và cho cái ý kiến chủ quan cá nhân các bạn là các bạn nghĩ như thế nào. Like you are asked to give your own opinion. So like what do you think? Which one do you support? So it seems like you will always support the second reason because there are more reasons why someone should learn a foreign language, right? Đương nhiên là có nhiều lý do tại sao một người nên học ngôn ngữ nước ngoài, chứ không chỉ đơn thuần là để cho hai việc này, đúng không mọi người? Cho nên khi đọc cái đề này thì có thể các bạn sẽ tập trung vào là đương nhiên tôi sẽ ủng hộ cái ý thứ hai rồi. So basically, if you think that there are more reasons why, then you should write a little bit more about this second view, right? Đương nhiên nếu mà các bạn ủng hộ ý 2 thì các bạn phải viết nhiều hơn chút xíu cho cái luận điểm 2, cho cái view số 2 này. Okay, but first thing first, let's do the opening. Okay, viết mở bài đã. Okay. So basically now I will show you how to write the opening in a bit more creative way. Thầy sẽ chỉ các bạn viết cách opening một cách mà sáng tạo hơn chút xíu. Thay vì dùng những cách thông thường như là paraphrase, chỉ viết lại đề bài bằng những từ đồng nghĩa, hoặc là cách viết thể bị động, thì còn cách nào? So basically, instead of using passive voice and paraphrasing the question, I'll just try to be a bit more creative here. So I'll lead the way by presenting what is going on in the society today. Thầy sẽ dẫn dắt bằng cách mà đưa ra cái tình huống, điều gì đang diễn ra trong xã hội hiện nay. In this current era, trong thời hiện nay.
in this current era, acquiring a foreign language knowledge, nhận được kiến thức về sử dụng ngôn ngữ nước ngoài. Acquiring a foreign language knowledge, it's of great importance. So instead of saying like learning a foreign language, it's very important, I use the noun form. It's of great importance and acquiring a foreign language knowledge. Thay vì ghi là học ngôn ngữ nước ngoài thì là rất quan trọng, thì mình ghi là có được một cái kiến thức về ngôn ngữ nước ngoài thì là có một sự tầm quan trọng rất lớn. It's of great importance. Some might argue, một số người có thể tranh luận rằng, some might argue that traveling and working in a foreign country, một số người có thể tranh luận rằng cái chuyện đi lại và làm việc ở một đất nước ngoài. Some people may argue that traveling and working in a foreign country are the sole reason. Sorry, is the sole reason, because basically here you are grouping them together as one entity, as one thing. Nếu các bạn nhóm hai cái này lại thành một cái lý do chính thì nó sẽ số ít. So this one, if you group them together, it will be treated as singular. So it is. Cho nên là chỗ này là is. Nếu mà các bạn coi hai cái này như là một thực thể nào đó, một cái lý do chính thôi, thì là chỗ này là is. That traveling and working in a foreign country is the sole reason. Sole here is the only, same thing. Chứ sole này là duy nhất nè. Is the sole reason. Is the sole reason for learning. So basically, it's the sole reason for learning là lý do duy nhất cho chuyện học. Chuyện học thì tức là chuyện học tiếng nước ngoài, tại vì cái câu đằng trước nó đã ghi là có được một cái kiến thức về ngôn ngữ nước ngoài. Tức là cái chữ learning này nó sẽ có hàm ý là chuyện học ngôn ngữ đấy. So because I mentioned acquiring a foreign language knowledge here. So when I mention learning here, people can understand that it is learning a foreign language, and I do not need to repeat that idea again. Mình sẽ không cần phải nói lại cái idea là học cái gì, là học ngôn ngữ nước ngoài một lần nữa, tại vì chỗ này nó đã nói rồi. It's a sole reason for learning. While, trong khi, whilst others may have a different opinion in which these are not the only reasons. So if these are not the only reasons, you can say there are more reasons, right? Nếu mà cái chỗ này nó ghi là không phải lý do chính, tức là nó có nhiều lý do khác. Others may have different opinions in which there could be more reasons. There could be more, instead of saying reason, what word can we use? Mình thay chữ lý do, chữ reason bằng chữ gì mọi người? There could be more goals or purpose, I think, maybe. A different opinion in which there could be
Okay, it's difficult to replace the word reason, to be honest with you, in which there could be more. Okay, so how can we avoid repeating the word reason here? Làm thế nào mình tránh lặp lại chữ reason ở đây nè? It's the sole reason for learning, while others may have a different opinion. I think you can just stop here. Một số người tranh luận rằng chuyện đi lại và làm việc ở nước ngoài là cái lý do chính cho chuyện học, trong khi những người khác có thể có một cái ý kiến khác. Okay, when we say where others may have different opinions about this, when we say there may be different reasons about this, then people can understand different opinion about this. People can understand that this thing is not the only reason. Nếu mà các bạn ghi là trong khi những người khác có thể có một cái ý kiến khác về chuyện này, thì có thể người ta hiểu là cái chuyện traveling và working này nó không phải là lý do chính. Thì mình cũng không cần lặp lại cái reason. We don't need to repeat the word reason again, I think. Ok, vậy thì mấy bạn muốn là thầy viết cái bài này theo hướng gì? So, which views do you want me to support in this essay, class? Class? I think if I write this task too, I will support the second ideas, like others say that there are more reasons, right? There are more reasons, right? Yeah, there are more reasons than just work in a foreign country. Because there are more things to write about, right? Yeah, I think if we choose the second idea, we will have more to write about. Miss Shirley, do you have the same idea? Yes, I agree. Because if we choose that, there are more reasons we can discuss more about that, and we have more ideas. Well, I also agree, because that seems to be the only course of action that I can take. I mean, that is the only feasible course of action that I can take, right? Tôi cũng đồng tình, tại vì đương nhiên là nếu mà mình chọn cái ủng hộ cái view số 2 á, thì đương nhiên nó sẽ dễ viết hơn rất nhiều, mình sẽ có thêm nhiều ý tưởng để viết về cái reasons. Còn nếu mình chọn cái đầu tiên thì nó bí ý lắm, khó viết lắm. Wow, different opinion on this, about this. Personally, you can just say, because here they ask you to give your own opinion. You have to provide your own opinion. So you can use the personal pronouns I in here, but only once, okay? Tại chỗ này nó yêu cầu là các bạn cho cái nhận định cá nhân các bạn. Thì chỗ này các bạn có thể ghi là về mặt cá nhân, tôi. Dùng cái chữ tôi duy nhất trong bài, ở ngay mở bài cũng được. Personally, I am with the latter. I'm with the latter view. I support. Let's just say, instead of say I support, I just say, okay, let's just say I support the latter view. Về mặt cá nhân, tôi ủng hộ cái cách nhìn nhận sau. Personally, I support the latter view. It just needs to be that clear and simple. Chỉ cần rõ ràng và đơn giản như vậy là được rồi. Okay, now if this is the opening, we can put it out of the way. Mình có thể đưa nó ra đằng sau này, chỗ này, tại vì chỗ này mình thừa chỗ để ghi thôi. Okay, now let's do the outline first. Viết dàn bài nè. So, view, the first view, of course. So the first view, it's basically if you support the first view, you would be leaning toward traveling to or working in a foreign country are the reason for learning a foreign language, right? Nếu mà các bạn ủng hộ cái view đầu tiên thì các bạn sẽ nói về cái chuyện ủng hộ cái chuyện là học ngôn ngữ để mà travel and work. So support learning a language to travel or to work.
If you support the first one, you would write about it. Support learning a language to travel or to work. So let's start first. Then this is okay. So basically, you are provided travel or to work. You can just work on this, right? So first of all, when traveling to a foreign land, khi đi du lịch đến một cái vùng đất nước ngoài, when traveling to a foreign land, the locals might not speak your native language. The locals might not speak no, let's just not say that. The local might speak their local language. The locals might speak their own language, their own languages. Thus, in order to communicate well, people need to seriously consider learning a foreign language. Consider learning. Đầu tiên là khi mà đi lại đến một cái đất nước mà nước ngoài, thì những người dân địa phương có thể là nói cái ngôn ngữ riêng của họ. Vì thế, để mà có thể giao tiếp tốt, thì con người ta cần phải rất là nghiêm túc là cân nhắc cái chuyện học. Cái chuyện học này đương nhiên liên quan đến chuyện học ngôn ngữ rồi, cái hàm ý của nó. So basically, when you say in order to communicate well, people need to seriously consider learning. Then when you use the word learning here, and in a sentence, you mention speak other languages, speak their own languages. So learning here, people can understand that learning how to speak that language, right? Nếu mà trong cái câu này mình đã nói về cái chuyện nói cái ngôn ngữ của riêng họ, thì chỗ này mình dùng chữ learning là người ta có thể hiểu được là learning cái ngôn ngữ của những người locals này. Need to seriously consider learning. In other words, nói cách khác thì sao? In other words, it is vital. Let's just say, in other words, it is vital for travelers to acquire the knowledge, to acquire that knowledge, to be able to adapt well to the new environment. Nói cách khác tức là mình diễn giải lại cái điều mình vừa nói. When you say in other words, it means you are trying to explain the idea you are presenting in a different way. Okay? So it is vital to travelers to acquire the knowledge to be able to adapt well to the new environment. To adapt well to the new environment and to avoid conflicts, và để tránh những cái xung đột. To avoid unnecessary conflicts. Such as misunderstanding. To avoid unnecessary conflicts such as misunderstanding. Nói cách khác, tối cần thiết
cái chuyện này là tối cần thiết. Cái chuyện là những người du lịch có thể có được cái kiến thức đó. So to acquire that knowledge means to learn that language. Đó. Để có thể có được kiến thức đó, tức là học cái ngôn ngữ đó đấy. Thì là một điều tối cần thiết để mà có thể thích nghi tốt đối với cái môi trường mới và để tránh những cái sự xung đột không cần thiết. Ví dụ như là chuyện hiểu lầm. So when you say when you provide to avoid unnecessary conflicts, you need to explain at least what that conflict is, because you are providing new information, right? Khi các bạn cho các thông tin mới như thế này, các bạn ít nhất cũng phải giải thích ra cái conflict đó là cái gì. So that's why I put such as misunderstanding here. Okay, so this is 58 already. Okay, second paragraph. Let's just say secondly, job prospect might be better in case the worker possess the knowledge of the target language. Thứ nhì là cái khía cạnh mà triển vọng nghề nghiệp, jobs prospect, nó có thể là nó tốt hơn trong trường hợp mà cái người làm công đó sở hữu kiến thức của cái ngôn ngữ mà mục tiêu đó mà người ta muốn học á. So if the worker possess the language of a target language, the knowledge of a target language means like learning, if they have the skills and the knowledge of the foreign language, then the job prospect may be better. So this is a second point that I tried to present. Đây là cái luận điểm thứ hai, khía cạnh về công việc có thể nó tốt hơn trong trường hợp mà worker sở hữu kiến thức về cái ngôn ngữ mục tiêu đó. And now I have to explain that point I was trying to make. Bây giờ mình phải giải thích cái luận điểm mà mình đang làm. So I can just say, this means that. Điều này có nghĩa là gì? This means that or I can just write a little bit more about this one. Like for example, in a foreign work environment, trong một môi trường mà làm việc ở nước ngoài đi, in a foreign work environment, being able to communicate to communicate effectively, có thể mà giao tiếp một cách hiệu quả. Being able to effectively, it's of utmost importance to the vận hành. Cái chữ vận hành là như to the, it's of utmost importance to the working of the company. Trong một cái môi trường làm việc mà nước ngoài đi, thì cái chuyện có thể mà giao tiếp một cách hiệu quả thì nó là có một cái sự quan trọng cực kỳ với lại cái sự vận hành của công ty. It's of utmost importance to the working of the company. And basically, this is a more detailed point to support the first point. Đây là cái luận điểm mà chính xác và nó chi tiết hơn để nó ủng hộ cái chuyện tại sao mình nói là khía cạnh công việc có thể tốt hơn trong trường hợp mà những người worker có kiến thức về ngôn ngữ kia. So basically, this is a more clear point. And then I can just go further into it. I can dig deeper into it. Mình có thể đào sâu vào thêm. This means that. Điều này có nghĩa là gì? This means that
This means that a bilingual worker or employee. Điều này có nghĩa là một cái người nhân viên mà nói được hai ngôn ngữ ít nhất đi. A bilingual employee. The bilingual employees has an advantage, has a clear advantage. Có một cái ích lợi, một cái người nhân viên nói được hai ngôn ngữ thì có một cái ích lợi mà rõ ràng luôn. This means that a bilingual employee has a clear advantage over their peers, their work peers, so với những người bạn đồng nghiệp cùng trang lứa. Over their work peers or their co-workers, you can just say their co-workers. Over their co-workers. And over the co-workers, thus enabling them thus making them một ứng cử viên. Về chuyện này thì là nó là một cái ích lợi rõ ràng so với lại những người đồng nghiệp của họ, vì thế có thể làm cho họ trở thành một ứng cử viên sáng giá để được thăng chức chẳng hạn. Thus making them a good candidate for future promotion. Điều này có nghĩa là những người mà làm công nói được hai ngôn ngữ có một cái ích lợi rõ ràng so với là những bạn đồng nghiệp, vì thế làm cho họ trở thành một ứng viên tốt để cho những cái sự mà thăng chức trong tương lai. Thus making them a good candidate for future promotions. So once again, I write in a cause and effect way. This is a cause and this is the effect. Đó, mình viết theo quan hệ nhân quả nè. Họ có clear advantage thì mới dẫn đến chuyện họ trở thành một ứng viên tốt cho future promotions. And this means that it's a linking phrase to link this sentence and this sentence. And this means that actually provides even more details to support the point that I was trying to make. Cái chỗ this means that này á, nó giải thích, nó mở đầu một cái chuyện giải thích một cái điều trước đó mình đã nêu lên. Ok, và hai câu này nó giống như là cái này là giải thích một cách cặn kẽ nè. Nó ủng hộ cho cái luận điểm đầu tiên và cái câu thứ hai này luôn. This one and this one. So basically all the sentences need to clearly connect, okay? Tất cả mọi câu nó đều phải connect một cách rõ ràng, nó phải kết nối cách rõ ràng nha mọi người. Và nó có cái lý do tại sao mình lại dùng cái câu đó. Okay, now this one it's like 59 and this one it's 58. So that's quite a lot for supporting learning language to travel or to work. So this is 117. Đó, 117 từ để mà cho ủng hộ cho cái chuyện học ngôn ngữ để travel or to work. But then if you support other reasons, then you need to mention other reasons as well in the next paragraph. Nếu mà các bạn ủng hộ cái luận điểm, nếu bạn ủng hộ cái view số 2 thì các bạn phải viết ra thêm những cái lý do tại sao. Like, of course, I will support that there are more reasons. So here, there I will write other reasons, okay? Now, what other reason can you suggest, class? So people learn language. So Miss Shương, why are you learning English? Can you tell me? We can open more chance to go to abroad. Maybe Is that for traveling and work?
I think migration. For migration, I see. For migration, I see. That could be one reason. Yes, very good. Any other? No. Okay, Mr. Trung, why are you learning English? Don't tell me just to survive. I'm learning English because I want to continue my study abroad. That is to study, I see. Yeah, continue my university and maybe more in after I'm graduate. It can help me Get a better job. More, get better job, have more opportunity to work with like the best company in the world. Okay, so we have two more reasons. Very good, thank you. Chúng ta có 2 lý do thêm, đó chính là cái lý do đi định cư và lý do tiếp theo đó là lý do để mà đi du học. Okay, so we have other reasons, that is to migrate to another country, and the second one is to be able to study abroad. So I can say, however, there are more reasons. There are more reasons why learning a foreign language. There are more reasons why learning foreign language. Oh, sorry. Let's just say there are more reasons for learning a foreign language. Có nhiều lý do cho cái chuyện học một ngôn ngữ nước ngoài. There are more reasons for learning for foreign language. Besides from the above mentioned ones. Tuy nhiên, có những cái lý do khác cho cái chuyện học một cái ngôn ngữ nước ngoài, ngoài những cái mà được nêu lên phía trên. Besides from the above mentioned ones. And now I will start to go deeper, explain what they are. Bây giờ thầy sẽ đi vào sâu là bây giờ tôi lý do nào. There are more reasons for learning foreign language. For students, cho những người sinh viên học sinh thì sao? For students, having a solid skill of a foreign having a solid linguistic skill, có được một cái kỹ năng về ngôn ngữ mà rất là chắc chắn. Having a solid linguistic skill can enable them to be able to study abroad and to acclimatize. Do you remember this word? Acclimatize. Class, do you remember this word? Acclimatize. Mấy bạn nhớ cái từ này không? So it comes from the word climate, you know. Cái từ này đến từ cái chữ climate là khí hậu. Thì acclimatize, động từ này có nghĩa là thích nghi. So acclimatize, it's related to climate. It means to get used to something or to adapt to something. To be able to study abroad and to acclimatize to the new school, system. Đối với sinh viên học sinh có được một cái kỹ năng ngôn ngữ mà chắc chắn có thể cho họ có thể học nước ngoài, du học nước ngoài, và cho phép họ có thể du học nước ngoài và làm quen với lại cái hệ thống trường mới. And acclimatize the new school system. Bây giờ thầy có thể đưa ra một cái điều trái ngược lại để mà các bạn làm rõ hơn cái điều mình vừa nói. Now I can provide a counter argument. I can provide an idea that is opposite of what I just said in order to emphasize both sentences. Without it. Nếu không có điều đó thì sao? Without it, lessons
might become a real struggle. Không có điều đó thì những cái bài học nó có thể trở thành một cái chuyện mà gọi là sự khó khăn thực sự đấy. Lesson might become a real struggle. And isolation from the international friends would be the result. Nếu không có điều đó, tức là không có cái kỹ năng ngôn ngữ tốt, ở câu đằng trước đã nói. Without it means without having a solid linguistic skills. Lesson might become a real struggle and isolation from international friends could be the result. Không có cái ngôn ngữ tốt đó, khả năng ngôn ngữ tốt đó, thì các bài học có thể trở thành một cái sự mà vật lộn luôn á, cuộc vật lộn luôn á, thực sự. Và cái sự mà bị cô lập á, từ những bạn nước ngoài có thể là một cái kết quả. From international friends could be the result. Okay, that's for students. I think I should write a bit more for, let's say, for workers. I can just say, in the case of a working person, trong trường hợp của một cái người lao động, in a case of a working person, being able to migrate, let's just say, to use the word migrate, being able to migrate to a foreign nation and to search for purpose, to search for a brighter future, might be a tempting option. Trong trường hợp của một cái người lao động, cái chuyện mà có thể di cư đến một đất nước ngoài để mà tìm một cái tương lai tươi sáng hơn, có thể là một cái tùy chọn, một cái sự lựa chọn rất là mang tính dụ dỗ, rất là mà nghe nó bùi tai quá, nghe nó thích quá. Might be a tempting option. Being able to migrate, to search for a brighter future, might be, let's just say, to have a brighter future, might be a tempting option. Để có được một tương lai tươi sáng hơn, to have a brighter future might be a tempting option. Okay, and now I would start to explain why I said this. Thầy sẽ tìm cách mà thầy giải thích lý do tại sao mình lại viết cái câu này. Normally, hoặc là thầy có thể thêm ý kia, thêm ý, hoặc là có thể đưa ra một cái vấn đề mà có thể gặp phải khi mà người ta đi migrate, cần cái gì. Like I can provide something that could be a challenge for people who want to migrate. However, for most people, the language barrier, it's a real obstacle. It's an obstacle. Tuy nhiên đối với phần đông người ta thì cái rào cản ngôn ngữ là một cái chướng ngại vật. For most people, the language barrier is an obstacle that must be overcome, mà nó phải được vượt qua. That must be overcome in order to complete the necessary paperwork and to hòa nhập là gì ta? Cái từ hòa nhập là gì mọi người? Do you remember that word?
assimilate, and to assimilate to the new community. However, for most people, language barrier is an obstacle that must be overcome in order to complete the necessary paperworks and to assimilate to the new community. Tuy nhiên, đối với phần đông con người, cái rào cản ngôn ngữ là một cái vật cản mà phải được vượt qua để mà có thể hoàn thành những cái gọi là giấy tờ cần thiết, công việc giấy tờ cần thiết và hòa nhập với cái cộng đồng mới. And then, basically, for the next sentence, I will say the result of that idea. Therefore, vì thế thì sao? Therefore, all migrants must educate themselves, must receive a proper language education vì lẽ đó tất cả mọi cái vì thế tất cả mọi di dân phải nhận được một cái gọi là sự giáo dục về ngôn ngữ đàng hoàng. Must receive a proper language education prior to migration, trước cái sự mà di cư. All migrants must receive a proper language education prior to migration. So this one is like 65 words, 65 chữ nè các bạn. So basically, there are 4 paragraphs and I provide 4 reasons already. 4 đoạn thì mỗi đoạn một cái reasons. Vậy tổng cộng thực sự là nó là đương nhiên mình đã nghiêng thẳng qua cái view số 2 rồi, tại vì nó không phải là only reasons. Work and travel đâu phải là only reason đâu mọi người, tại vì nó ghi 4 cái luôn rồi. So basically, if you provide like 4 paragraphs with 4 reasons like this, you certainly lean forward the second view already. Okay, now I will just clean this one up, and then we can make it finish this one, and it become full essay. This is 283 already, 283 rồi. So, in conclusion, basically, in a conclusion, I basically will just summarize everything. In summary, besides from traveling and working, there are more reasons for the choice of learning a foreign language. Tóm tắt lại, ngoài cái chuyện mà đi lại và làm việc, working in a foreign country, thì có nhiều lý do cho cái sự lựa chọn là học một ngôn ngữ nước ngoài. But I repeat the word foreign already. Just leave it be. Bây giờ bỏ cái chữ foreign đi, tại vì nó không cần thiết lắm nữa. Chuyện học một ngôn ngữ là được rồi. There are more reasons for the choice of learning a language is enough. Okay. Then, of course, I discussed both fields already, and I give my opinions already. And that includes being able to migrate, and to study abroad. So this one basically explain what are the more reasons.
Ok, thì cái câu này nó sẽ giải thích là more reason đó là cái gì, rõ ràng ra. Ok, nhưng mà thực sự cái này chỉ là cái tóm tắt lại nguyên cái bài thôi. But basically this sentence explaining in details what the more reasons are. But the whole thing, the conclusion is basically just to sum everything up. Okay. All right. So in total, how many words? 315. That's a bit too much. So if I think this is a bit too much, well, what can I do? I can just leave this sentence out. Mình có thể xóa cái câu này nếu mà mình nghĩ như là cái phần cuối này á, nó đã nêu ra, nó đã trả lời cái câu hỏi rồi. Thì là cái phần đầu tiên này tôi không cần ghi là tôi ủng hộ cái gì nữa. Tại phần cuối này nó đã có hàm ý là tôi ủng hộ cái thứ hai rồi. Basically, the summary I already mentioned that there are more reasons for the choice of learning language. So obviously I gave my opinion already. So that's why I remove this unnecessary sentence over here. Okay. And how many words is this one totally? 309. Okay, good. Good enough, right? Rồi, lớp mình có câu hỏi gì không? Any question? Class, do you have any question? So, do you have any question? Không. This is not that hard of a task too, right? Cái bài này đâu có khó lắm đâu. Thì kiểu nó nhiều ý đấy, Nó có rất nhiều ý để viết, nhưng mà nó sẽ nhiều ý viết thì nó có cái vấn đề đó là dễ bị lạc đề. If there are more ways you can write it, the risk is that you can go out of topic very easily. You have to be careful. And also the connectivity, like how connected your sentences are could be affected. What I mean is that coherence, you know. Cái sự mà kết nối với các câu cũng sẽ ảnh hưởng nếu mà các bạn viết quá nhiều nha. Cẩn thận. Okay, any question? No? Okay, then we can just end the video here. Mình sẽ dừng video ở đây thôi. Okay, thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube của mình và cái nút mà cái chuông kế bên cạnh khi đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể theo dõi Facebook mình nhưng đừng có kết bạn Facebook mình nha. See you and bye. See you in my next video. Bye bye.